Tối qua, tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Đàn Chim Việt kỷ niệm 100 năm ngày sinh nhạc sĩ Văn Cao. Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo các ban ngành, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam, Hội nhạc sĩ Việt Nam và gia đình nhạc sĩ Văn Cao cùng dự chương trình. Chương trình tập hợp gần 20 nhạc phẩm nổi tiếng của cố nhạc sĩ Văn Cao ở cả ba thể loại tình ca, hành khúc và trường ca như Thiên Thai, Buồn Tàn Thu, Làng Tôi, Mùa Xuân Đầu Tiên, Trường Ca Sông Lô, Tiếng Quân Ca, Tiếng Về Hà Nội, Chiến Sĩ Việt Nam, vân vân. Điểm đặc biệt của chương trình là màn tái hiện không khí lần đầu tiên bài hát Tiếng Quân Ca trước đông đảo quần chúng tại quảng trường 19 tháng 8, trở thành một hồi ức thiêng liêng của triệu triệu người dân Việt Nam.